Phấn đấu để cuối năm nay, người dân được đi 24,1 km vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh. Dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn nước rút với mặt bằng cơ bản sạch, vật liệu sẵn sàng, thi công 3K 4 kíp, quyết tâm thông xe 24,1 km vào cuối năm 2025 như kế hoạch. Chiều ngày 25 tháng 9, đoàn kiểm tra số 7 do Phó Thủ tướng Mai Văn Chính làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với các địa phương thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tây Ninh, Đồng Tháp, Vĩnh Long về rà soát, tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc liên quan đến dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh, phấn đấu để cuối năm người dân được đi trên đường vành đai 3. Ông Bùi Xuân Dũng, Thứ trưởng Bộ Xây dựng cho biết, tiến độ thực hiện các gói thầu thuộc dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh hiện đang đạt từ 46% đến 78% giá trị hợp đồng. Trong đó, các gói dự án thành phần DATB 1 đoạn qua thành phố Hồ Chí Minh và DATB 7 đoạn qua tỉnh Tây Ninh cơ bản đáp ứng yêu cầu tiến độ. Tuy nhiên, DATB 3 Đồng Nai và dự án DATB 5 qua địa bàn Bình Dương cũ vẫn chậm từ 4% đến 10%, khiến tổng sản lượng toàn dự án chỉ tăng thêm khoảng 6% so với kỳ báo cáo trước. Nguyên nhân chính dẫn đến chậm trễ tiếp tục là vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng và di dời hạ tầng kỹ thuật. Dù 16 mỏ các phục vụ dự án đã được cấp phép khai thác, nhưng việc di dời 10 vị trí điện cao thế tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Tây Ninh vẫn chưa hoàn thành, không kịp thời hạn ngày 15 tháng 9 như chỉ đạo của Phó Thủ tướng. Riêng tại Đồng Nai, còn 5 vị trí chưa bàn giao mặt bằng, ảnh hưởng trực tiếp đến việc thi công móng cột, dự kiến phải đến tháng 10 mới xử lý xong. Về tình hình giải ngân vốn đầu tư công, trong tổng số 10.391 tỷ đồng được phân bổ cho năm 2025, mới chỉ giải ngân được 3.750 tỷ đồng, tương đương 36%. Đáng chú ý, riêng gói DATB năm mới đạt mức giải ngân 23%, tiềm ẩn nguy cơ phải điều chỉnh giảm vốn nếu không có giải pháp kịp thời. Trước thực trạng trên, Bộ Xây dựng kiến nghị đặt ra các mốc tiến độ mới, hoàn tất di dời toàn bộ hệ thống điện cao thế trước ngày 15 tháng 10. Tỉnh Đồng Nai phải bàn giao toàn bộ mặt bằng trong tháng 9, đồng thời cần tăng tốc thi công theo chế độ 3K, 4 kíp tại các điểm trọng yếu như nút giao Cách Mạng tháng 8, cầu Bình Cởi và nút giao Tân Dạng. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng được đề nghị đẩy nhanh việc hoàn thiện phương án đầu tư nút giao Tân Dạng nhằm đảm bảo khả năng khai thác đồng bộ toàn tuyến khi dự án hoàn thành. Dự kiến, tuyến đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh sẽ cơ bản hoàn thành trong năm 2025, trong đó đặc biệt ưu tiên hoàn tất các đoạn quan trọng như đoạn 4,6 km từ nút giao Cách Mạng tháng 8, cầu Bình Cởi và đoạn nút giao Tân Dạng thuộc gói DATB 5. Ông Lương Minh Phúc, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, Ban Giao thông, cho biết công tác giải phóng mặt bằng đã hoàn thành 100%. Về thi công, các gói thầu xây lắp chính của DATB 1, 3, 5 và 7 đều đang được triển khai. Cụ thể, sản lượng thực hiện của DATB 1 đạt 58,7%, DATB 3 đạt 47%, DATB 5 đạt 45,6% và DATB 7 đạt 81,9% giá trị hợp đồng. Theo kế hoạch, đến ngày 19 tháng 12 sẽ đưa vào khai thác 24,1 km đường cao tốc thuộc dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh, bao gồm 14,7 km qua địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, 6,4 km thuộc tỉnh Long An và 3 km đoạn qua khu vực Bình Dương cũ. Toàn bộ tuyến với tổng chiều dài 76,3 km dự kiến sẽ được thông xe hoàn toàn vào ngày 30 tháng 6 năm 2026. Hiện đây, các đơn vị thi công đang tập trung cao độ, huy động tối đa nguồn lực để đẩy nhanh tiến độ. Mục tiêu là đến cuối năm nay, người dân đã có thể bắt đầu lưu thông trên một số đoạn của tuyến vành đai 3, hiện thực hóa kỳ vọng về một trục giao thông chiến lược liên kết vùng, góp phần phát triển kinh tế, xã hội khu vực phía Nam. Ông Lương Minh Phúc, Giám đốc Ban Giao thông, vành đai 3 phải về đích đúng hẹn. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Bùi Xuân Cường cho biết, so với 3 tháng trước, các nhóm công việc về giải phóng mặt bằng, vật liệu và hạ tầng kỹ thuật tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Tây Ninh đã cơ bản được tháo gỡ, mặt bằng sạch sẵn sàng cho thi công, không còn vướng mắc lớn. Một số khối lượng đã được điều chỉnh, nhất là tại các đoạn phía Tây qua Hóc Môn, Củ Chi, Bình Chánh, giúp những hạng mục từng chậm tiến độ được bổ sung, tạo điều kiện để dự án tăng tốc ở giai đoạn nước rút. Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Mai Văn Chính nhấn mạnh, tuyến đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh là một công trình hạ tầng trọng điểm cấp quốc gia, mang ý nghĩa chiến lược trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội khu vực trọng điểm phía Nam. Phó Thủ tướng đánh giá cao tinh thần chủ động, sự chuẩn bị nghiêm túc của các địa phương liên quan, đồng thời yêu cầu toàn hệ thống phải thể hiện quyết tâm cao độ, hành động mạnh mẽ, nhất quán để thực hiện đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, hoàn thành cơ bản dự án vào ngày 19 tháng 12 năm 2025. Vật liệu có, vốn đã bố trí, mặt bằng đang sẵn sàng, việc còn lại là hành động, không bằng lùi, chỉ bằng làm, đẩy nhanh tiến độ, thi công 3K 4 kíp, quyết tâm làm cho xong, Phó Thủ tướng nhấn mạnh. Theo Phó Thủ tướng, công tác cung ứng vật liệu đã có nhiều chuyển biến tích cực nhờ sự vào cuộc kịp thời của tỉnh Đồng Tháp và Vĩnh Long, cùng sự hỗ trợ hiệu quả trong việc tạo luồng xanh vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh phục vụ công trình. Một số dự án như DATB 1 và 7 đã đạt tiến độ, riêng DATB 7 hoàn thành hơn 80%. Tuy nhiên,
Di dời điện cao thế vẫn còn chậm với 8 vị trí. Đây là nguyên nhân khiến DATB 3 và 5 chậm so với hợp đồng. Nhiệm vụ nghiên cứu phương án đầu tư nút giao Tân Dạng cũng chưa có báo cáo chính thức. Ngoài ra, nhiệm vụ nghiên cứu phương án đầu tư nút giao Tân Dạng vẫn chưa có báo cáo chính thức, gây ảnh hưởng đến kế hoạch triển khai đồng bộ. Phó Thủ tướng yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh hoàn tất di dời điện cao thế tại nút giao Tân Dạng trong tháng 10, khẩn trương hoàn thiện phương án đầu tư nút giao này để triển khai đồng bộ. Tỉnh Đồng Nai phải bàn giao mặt bằng, hoàn thành di dời điện cao thế trong tháng 10, Tây Ninh hoàn tất các vị trí còn lại. Các chủ đầu tư cần yêu cầu nhà thầu áp dụng phương pháp thi công mới, tăng tốc ở đoạn 14,6 km thuộc DATB 5 để bù tiến độ. Phấn đấu đảm bảo thông xe vào ngày 19 tháng 12 năm 2025.